Xin chào các bạn. Khi các bạn có những cây hoa lan nó đã bị gãy, hoặc những cây hoa lan nó đã bị thối, và chúng ta phát hiện thấy những chiếc lá này nó vẫn còn rất tươi và phần này đã được khô lại, thì các bạn đừng bỏ đi. Hôm nay tôi chia sẻ một cách làm rất đơn giản để những cây hoa lan này nó sẽ được hồi sinh, phát triển được nhanh hơn. Phần gốc này lá đã bị thối nên chúng ta sẽ bỏ, vì những cây hoa lan này các bạn sẽ không bao giờ phục hồi lại được. Rễ đã bị hư hoàn toàn. Và nếu những phần thối đã dính trên đây thì các bạn cần phải làm cho thật sạch. Sau đó các bạn cần phải làm sạch những phần đen này, vì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan. Và sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch chiếc lá này. Với những cây hoa lan, khi chúng ta phát hiện thấy còn những chiếc lá và tươi, thì cách phục hồi đơn giản là các bạn cần phải rửa cho sạch. Nếu không thì cây rất khó phục hồi và phát triển được. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và chúng ta hãy lau khô lại. Cách làm này sẽ giúp loại bỏ nấm hoặc côn trùng còn bám trên chiếc lá. Nó sẽ thúc đẩy cho chiếc lá được hồi sinh rất nhanh. Và đây là cách để hỗ trợ rất tốt để cho hoa lan được phục hồi. Các bạn chỉ hồi sinh được khi chiếc lá vẫn còn rất tươi, còn xanh và khỏe. Điểm sinh trưởng trên đây vẫn còn, và phần lõi của cây vẫn còn tươi. Nếu như phần lõi này bị ảnh hưởng nghiêm trọng hoặc không còn, thì chiếc lá này sẽ không phục hồi được. Nó phải còn tươi. Sau đó các bạn sử dụng gạo, nó có chứa rất nhiều vitamin nhóm B, và chúng ta dùng 2 thìa. Cho vào 400 ml nước. Và nó luôn là dưỡng chất rất tốt để giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh và phát triển được rất nhanh. Và gạo luôn là chất hữu cơ rất an toàn. Các bạn hãy lọc lấy nước này. Sau đó các bạn sử dụng những miếng bông mềm. Và chúng ta sẽ lau cho chiếc lá này. Cách làm này tuy rất đơn giản, nhưng nó sẽ giúp cho cây hoa lan của các bạn được hồi sinh khi nó chỉ còn lại một lá. Và nếu hoa lan của các bạn bị nấm hoặc bị côn trùng thì cách làm này cũng rất hiệu quả. Sau đó chúng ta sẽ đặt vào như thế này. Các bạn hãy cho nước gạo này vào. Và hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho chiếc lá này được mọc rễ. Sau đó các bạn sử dụng phần nước còn lại này để chúng ta chăm sóc cho những cây hoa lan khác.
và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn có được những chiếc lá xanh và rất khỏe. Các bạn có thể làm điều này 2 tuần một lần. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá được bảo vệ rất mạnh mẽ. Và đây là dưỡng chất hữu cơ rất an toàn cho mọi hoa lan phát triển nhanh. Những chiếc lá rất to và rất khỏe. Sau đó các bạn tưới ngay vào gốc của cây để bảo vệ cho những chiếc rễ được khỏe mạnh hơn. Và điều này sẽ giúp cho hoa lan luôn được xanh và rất tốt. Nó sẽ hỗ trợ và giúp cho rễ vẫn được phát triển rất nhanh. Sau đó các bạn lấy chiếc lá ra. Các bạn sử dụng tỏi. Tỏi sẽ giúp cho cây được kháng khuẩn và khử trùng. Sau đó hãy bôi vào đây. Và cách làm này sẽ giúp cho phần này được kháng khuẩn và cây sẽ rất nhanh ra rễ. Các bạn sẽ để chiếc lá ở nơi mát trong 1 ngày. Sau 1 ngày, khi các bạn thấy phần gốc này nó đã được khô lại như thế này, chúng ta sẽ rất yên tâm để phục hồi cây. Nếu như phần này không khô thì rất dễ có nấm và vi khuẩn trên đây. Nó sẽ ảnh hưởng đến quá trình hồi sinh của cây hoa lan này. Các bạn sử dụng một nắp nhựa và cắt giống như mình. Và hãy dùng một miếng bông mềm hút nước. Nó sẽ có tác dụng giúp cho gốc cây ẩm nhưng không quá ướt. Các bạn đặt cố định vào đây. Và chúng ta sẽ đặt vào ly như thế này. Sau đó các bạn đặt chiếc lá vào đây. Và chúng ta dùng nước lọc. Các bạn cho vào đây. Và với cách làm đơn giản này, phần này sẽ được hút nước lên để giúp cho gốc cây luôn ẩm nhưng không quá ướt. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh rất nhanh và dễ. Các bạn sử dụng một ly nhựa khác và khoét những lỗ ở đây để giúp trao đổi không khí. Và cách làm này cũng sẽ giúp cho cây duy trì được độ ẩm tốt hơn. Sau đó sẽ đậy lại. Và cách làm này các bạn sẽ không cần phải tưới phun sương để giữ ẩm cho cây và chờ cho cây hồi sinh.
Kết quả sau 45 ngày, khi độ ẩm đã được duy trì tốt, cây hoa lan của chúng ta đã được hồi sinh. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển rễ rất nhanh. Một trong những cách rất tuyệt vời để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh. Cây đã phát triển được rễ rất xanh và rất khỏe mạnh. Chiếc lá mới đã phát triển thêm rất xanh tốt. Và một điều lưu ý khi các bạn thực hiện cách làm này thì phần lõi của cây nó vẫn phải còn xanh và những phần thối chưa ảnh hưởng đến lõi thì rễ sẽ được phát triển thêm rất tốt. Luôn có những cách làm và những phụ đề mình đều có chia sẻ trên kênh, các bạn có thể xem thêm. Bây giờ chúng ta sẽ trồng lại cây hoa lan này. Luôn có những cách làm đòi hỏi các bạn phải có sự kiên nhẫn. Vì đối với những cây hoa lan thì sức sinh trưởng và đề kháng của mỗi giống đều khác nhau. Tưới nước để giữ ẩm. Xin chào các bạn. Khi các bạn có một cây hoa lan mà nó đã có những chiếc rễ bị héo hoặc đã bị khô như thế này, chúng ta đừng vội bỏ đi. Những cây hoa lan này nó luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Điểm sinh trưởng của cây đã bị thối. Chất trồng đã rất khô. Các bạn cần bỏ hết những chất trồng cũ này ra khỏi cây. Và nếu những cây hoa lan này chúng ta trồng ngay thì cây rất khó phát triển. Phần này vẫn còn rất tươi. Các bạn hãy cắt bỏ tất cả những rễ hư và những rễ khô. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này. Các bạn chỉ giữ lại những rễ còn tốt như thế này. Các bạn sử dụng gạo có chứa rất nhiều vitamin B và dồi dào các khoáng chất giúp cho hoa lan được hồi sinh. Hãy dùng 3 thìa. Cho vào 1 lít nước ở nhiệt độ phòng.
Các bạn sử dụng 2 tép tỏi nhỏ. Tỏi có tính kháng khuẩn và khử trùng, là một trong những dưỡng chất hữu cơ để giúp cho hoa lan được phát triển và hồi sinh. Các bạn hãy làm nát ra. Các bạn cho vào một ít nước. Sau đó các bạn sẽ cho nước gạo này vào chung. Nó sẽ tạo ra được một dưỡng chất rất tốt cho những cây hoa lan được hồi sinh. Các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Sau đó hãy đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Các bạn hãy cho nước này vào. Và hãy để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh, phát triển rất tốt. Các bạn hãy sử dụng nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và nó giúp cho những cây hoa lan của chúng ta không bị nấm, không bị côn trùng. Các bạn hãy nhớ lau đều 2 mặt lá. Và đây là dưỡng chất hữu cơ. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá được xanh. Cây sẽ không bị nấm. Khi các bạn sử dụng cách làm này, những chiếc lá của hoa lan sẽ được xanh, cây phát triển được tốt hơn. Nó sẽ loại bỏ bụi bẩn. Và chúng ta có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Và đây là một trong những dưỡng chất rất tốt. Lá sẽ được cứng cáp, được bảo vệ khỏe mạnh hơn. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn hồi sinh rễ, dù là những cây rất yếu. Và điều này sẽ thúc đẩy sự phát triển rất nhanh ở những cây hoa lan. Các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây. Hoa lan sẽ được xanh và được bảo vệ khỏe mạnh hơn. Các bạn sử dụng 2 ly nhựa và hãy khoét những lỗ ở đây. Sau 30 phút, các bạn lấy ra. Và đến lúc này, những chiếc rễ đã hấp thụ được những dưỡng chất từ dinh dưỡng này. Nó đã giúp cho phần rễ này sẽ được hồi sinh rất nhanh. Các bạn hãy sử dụng một ít sỏi nhỏ. Sau đó các bạn dùng rêu
và hãy cho vào đây. Các bạn sẽ không tưới nước cho cây trong 4 ngày. Sau đó các bạn cho nước vào. Và hãy để trong 15 phút để giúp cho chất trồng và rễ được giữ ẩm. Sau đó các bạn lấy ra. Ngày thường chỉ tưới giữ ẩm như thế này, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Các bạn sẽ đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 5 tuần tiếp theo. Hoa lan của chúng ta đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển rất nhanh. Nó giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh và phát triển rễ được rất tốt. Với những phương pháp này, chúng ta chỉ tận dụng những chất hữu cơ tại nhà và nó đã giúp cho những cây hoa lan của các bạn có thể được hồi sinh, phát triển được tốt hơn. 2 cây hoa lan nhỏ đã bắt đầu phát triển rất xanh và rất tốt. Và những chiếc rễ này cũng đã bắt đầu phát triển thêm. Một trong những cách rất tuyệt vời. Và đến giai đoạn này mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho cây hoa lan này được lớn nhanh và dễ hơn. Các bạn sẽ có được những cây hoa lan phát triển rất tốt và rất khỏe mạnh. Các bạn hãy sử dụng 2 thìa gạo. Cho vào 400 ml nước. Sau đó các bạn hãy lọc lấy nước gạo này. Và hãy tưới nó vào gốc của cây. Các bạn có thể áp dụng cách làm này để giúp cho hoa lan phát triển. Và chúng ta nên áp dụng 14 ngày một lần. Các bạn để như thế này trong 20 phút. Và sau 20 phút, các bạn lấy ra. Và đến lúc này, cây đã hấp thụ được những dưỡng chất có từ dinh dưỡng này. Các bạn sẽ đậy những chiếc rễ này lại. Và chúng ta sẽ để vào vị trí cũ. Kết quả sau 2 tháng tiếp theo, hoa lan của chúng ta đã được lớn lên. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh.
Với những phương pháp này, chúng ta sẽ có được những cây hoa lan phát triển rất tốt và rất khỏe. Luôn có những phụ đề các bạn có thể xem, và trên kênh mình luôn có thêm nhiều cách để các bạn dễ dàng lựa chọn. Hoa lan của chúng ta đã được phát triển rất tốt và rất khỏe. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Và chúng ta thường xuyên tưới phun sương để giữ ẩm như thế này. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan được lớn, nhanh và rất dễ. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón mới với cách làm rất đơn giản, rễ phát triển nhanh hơn, cây hồi sinh được nhiều cây nhỏ. Và với cách làm này, những cây nhỏ sẽ được phát triển rất nhanh, giúp các bạn sẽ có những cây hoa phong lan luôn được xanh tốt hơn, hồi sinh được nhiều chùm hoa mới. Nó làm cho hoa lan giữ hoa trên cành được lâu hơn, hoa luôn tươi đẹp, rực rỡ và nở rộ quanh năm. Các bạn chỉ cần sử dụng 4 tép tỏi. Tỏi có tính oxy hóa, kháng khuẩn và khử trùng, giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển rất nhanh. Sau đó các bạn cắt nhỏ ra. Sau đó sẽ cho tất cả tỏi này vào lọ. Cho vào 1 lít nước ấm. Các bạn sử dụng 200g gạo. Gạo có chứa rất nhiều vitamin B và những khoáng chất giúp cho hoa lan phát triển rất nhanh. Cho vào 1 lít nước ấm. Để trong 12 giờ. Và trước khi bón bất kỳ một loại phân nào để giúp cho hoa lan có thể phát triển được xanh, khỏe mạnh hơn, các bạn cần phải tưới nước trước cho cây. Và điều này rất quan trọng dù chúng ta trồng trên những loại chậu và những chất trồng khác nhau. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho bộ rễ của cây luôn được sạch, thì các loại phân bón rất dễ dàng hấp thụ. Và nó là điều kiện để giúp cho những cây hoa lan rất yếu vẫn được phát triển xanh hơn, khỏe mạnh hơn. Nếu các bạn không làm cách này thì phân bón rất khó hấp thụ và cây sẽ không bao giờ phát triển.
Và đây là một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển được dễ dàng, cây sẽ khỏe mạnh, xanh tốt hơn. Chất trồng rất bẩn cũng sẽ cản trở quá trình trao đổi chất. Và đây là nguyên nhân làm cho hoa lan không phát triển và không bao giờ có hoa. Và sau 12 giờ, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn sẽ cho nước gạo vào chung đây. Và cách thứ nhất, các bạn hãy dùng những miếng bông mềm và chúng ta sẽ lau cho những chiếc lá này. Các bạn có thể thực hiện cách làm này mỗi tháng một lần. Khi những chiếc lá được sạch thì cây sẽ trao đổi chất được dễ hơn. Và những chiếc lá nếu bị héo hoặc bị vàng thì đây là điều kiện rất tốt. Chăm sóc những cây hoa lan, các bạn nên ưu tiên sử dụng những loại phân bón hữu cơ vì nó sẽ bền vững theo thời gian. Và dinh dưỡng này sẽ loại bỏ côn trùng và nấm trên hoa lan rất hiệu quả. Nó sẽ giúp cho hoa lan được xanh hơn. Và những cây hoa lan có lá bị vàng hoặc kém phát triển, nó sẽ dần lấy lại được màu xanh rất nhanh. Các bạn nhớ lau dưới mặt lá này. Và nơi đây tập trung rất nhiều vi khuẩn và nấm. Các bạn cũng có thể dùng nó để tưới phun sương cho cây vào buổi sáng. Và chúng ta nên áp dụng mỗi tháng một lần. Các bạn nhớ phun dưới mặt lá này. Nó sẽ giúp loại bỏ các loại côn trùng như là nhện, riệp, bọ trĩ, tạo điều kiện cho hoa lan được phát triển rất nhanh. Và những cây yếu ớt, nó sẽ dần được xanh hơn, khỏe mạnh hơn. Luôn có những lựa chọn về phân bón cho những cây hoa lan, nhưng các bạn hãy yên tâm, phân bón hữu cơ hấp thụ chậm và cây sẽ luôn bền vững. Khi sử dụng vào buổi sáng thì đến chiều lá sẽ khô lại. Và nó tạo điều kiện cho hoa lan của các bạn xanh hơn, khỏe mạnh hơn. Lá sẽ rất cứng cáp, khỏe hơn. Những chiếc lá rất sạch và khỏe mạnh.
lá non phát triển tốt. Nếu bị côn trùng thì đây là một trong những lựa chọn tuyệt vời. Sau đó các bạn hãy dùng nó để tưới ngay vào chất trồng và nên áp dụng mỗi tháng một lần. Nó sẽ giúp cho cây phát triển được rất tốt. Và đây là kết quả của những cây hoa lan đã được thành công. Khi các bạn sử dụng cách làm này, cây nhỏ sẽ được phát triển rất nhanh. Nó luôn giúp cho những cây hoa lan của chúng ta xanh tốt hơn. Cây nhỏ phát triển và mọc từ gốc rất nhanh. Các bạn có thể chờ cho cây nhỏ lớn và sau đó tách ra để trồng vào chậu mới. Loại phân bón này rất hiệu quả, tạo điều kiện giúp cho rễ phát triển rất nhanh. Rễ luôn khỏe mạnh, dù là cây rất yếu ớt, nó vẫn được hồi sinh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Hoa lan sẽ luôn được xanh tốt, khỏe mạnh, phát triển được tốt hơn. Mình luôn có thêm nhiều phụ đề, các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp. Và trên kênh cũng đã có chia sẻ nhiều cách khác nhau. Nó giúp cho hoa lan của các bạn hồi sinh những cây hoa lan nhỏ từ gốc, phát triển rất tốt với loại dinh dưỡng này. Một trong những kết quả rất tuyệt vời. Dù chúng ta trồng trên những loại chậu khác nhau, cây vẫn phát triển xanh tươi tốt với những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Và những cây hoa lan được phát triển rất nhanh. Và nó cũng đã tạo điều kiện giúp cho những bông hoa được hồi sinh từ cành. Hy vọng từ những cách làm đơn giản và dễ này để các bạn có những cây hoa lan xanh tốt hơn, rễ phát triển được khỏe mạnh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công